ô khám chữ tì là chỉ một cha dân thô tì lên cơ cha dễ đơn chỉ là cho nè bơ chung ai cha gô cha dễ đơn chỉ là cho nè bơ chung ai cha gô chế chưa là đi tháp chế gió nè thô tì ta chỉ lần đơ khi đi là nè sawa na sa ya da tar peso khi đi là nè sawa na sa ya da tar peso那记忆只在人头，那日帮用车我在我做路比真实的。lỡ nhé la cha la sa mu để đơn mà cho na cha ya ra le la trang we ga chi pa la ro so ya ra le la trang we ga chi pa la ro so chu ga la ni dong ni wa bo cha sa ka ri bo đi bi la ni nga ki la do je ma je ti bo je ro đi bi la ni nga ki la do je ma je ti bo je ro đi bi la ni nga ki do je ma je ti bo je ro